nghe bá giấy bưng giấy đâu. Ngồi lúc trong này nghe rõ như ban ngày vậy. Nó đánh hai cái loa hỏa tiễn mình cắt full lên tới 110 Hz nữa, không có đánh sub. Cái này là đang đánh full không thôi, không có sub tiếp gì hết nha.